chúng mình từng vỡ òa ngày lên hai. Mang trên mình sắc xanh của nhiệt huyết, hy vọng. Mang sự nhẹ nhàng của màu sắc xanh, vàng, trắng. Mang ngọn lửa bùng lên từ sắc màu cháy bỏng. Từng có những khoảng trầm lắng động bởi sắc xanh tĩnh lặng. Từng tôn vinh sắc tộc vẻ vang. Phát lên mình bảy sắc cầu vồng lung linh tỏa sáng. Từng trải qua bao xúc cảm khó quên dưới ánh đèn sân khấu. Melosi đã từng chập chững những bước chân đầu tiên. Từng trải qua những chông gai khó nhằn. Từng vỏn vẹn chỉ 7 thành viên mở mắt thành lập. Ấp ủ trong mình hoài bão vươn xa. Mong đến một ngày mình sẽ lớn. Sau cả một hành trình dài, Melosi chúng mình giờ đây đã chính thức lên ba. Đã là một đại gia đình với hơn 70 thành viên. Mỗi người mang đến một sắc màu riêng biệt. Là đỏ máu lửa. Là vàng ấm áp. Hay cả xanh điềm đạm. Mỗi người một vẻ, đa sắc màu, đa cá tính. Dẫu cho có đôi nét khác biệt, chúng mình vẫn tìm thấy nhau, cùng nhau kiến tạo nên kính vạn hoa Melosi rực rỡ. Cùng nhau đồng hành, cùng nhau bước qua từng chặng đường. Và đã cùng nhau gặt hái những thành quả mong ước. Dù cho có những lúc mệt nhọc, có khi đã từng muốn bỏ cuộc. Đến cuối cùng, điều chờ đợi chúng mình là hạnh phúc. Suốt những cung đường đã qua, dẫu có người đi, có người ở lại. Cảm ơn tất cả thành viên đã luôn cùng nhau cố gắng, hy sinh vì mái nhà Melosi. Cảm ơn những bạn khán giả đã bên cạnh, đồng hành cùng chúng mình. Những lượt xem, lượt yêu thích, có thể đối với mọi người chỉ là một chi tiết nhỏ. Nhưng với chúng mình, từng sự quan tâm, quý mến đó là những mảnh ghép quan trọng nhất viết nên câu chuyện nhiệm màu của Melosi. Là nguồn cảm hứng, động lực giúp chúng mình từng bước chạm tay đến ước mơ hiện tại. Một lần nữa, cảm ơn các bạn đã đóng góp những tình cảm trân quý ấy dành tặng cho Melosi. Cảm ơn vì tất cả. Có những nốt nhạc bay lên, có những kỷ niệm bay lên, có những nỗi niềm riêng gồm thành một câu hát chạy thắng vào khi. Tôi lại về tôi trong suy nghĩ.